cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm tiếp slime ha. Ở đây bên lại chúng ta còn có keo. Nước giặt Omo mình đã pha lên rồi. Mình đã hay rồi. Bây giờ thì chúng ta bắt đầu làm thôi. Chúng sẽ đổ keo vào ha. Đây này nha. Cần luôn. Nào. Ngon. Lấy trong khuấy đi. Trong khoáng lên cho mà. Khoáng đi. Má bộ đi qua đây luôn này tất cả. Trong khoáng đi, khoáng đúng chỗ vậy chứ. Khoáng đi đâu rồi? Tôi chả biết khoáng cái này rồi. Em mai khoáng cho. Em khoáng. Tôi có biết khoáng đâu. Đấy đã khoáng rồi đó. Hành rồi. Được rồi, sắp được rồi. Cố lên. Đâu được nước thôi, nước. Được rồi. Nước. Hả? Nước. Gram 18. Đúng rồi. Bởi vì nước giặt ôm màu trắng nên slime của chúng ta cũng có màu trắng các bạn. Hay vậy. Tôi mà biết làm slime à? Sao mình không biết làm slime ta? Đừng đổ vào số lắm. Hỏng đấy, nó nát bét slime ra. Thôi. Khoáng. Để mình nhìn mai khoáng này, tôi mọ chẳng biết khoáng. Đây, slime của chúng ta đã thành công rồi. Lấy ra chơi thôi. Đổ nước đi hạ. Nước đổ đâu giờ? Đổ đây đi. Đây. Cái này vốn đã bẩn rồi nên đổ nó vào đây luôn. Nước đâu? Gram đâu? Đây, slime đây. Nó không chưa? Xong rồi, để mẹ khoáng nốt đã. Đi đâu đây? Đi tới cái keo. Keo thế thôi. Được con này được thành slime rồi. Chúng ta chơi slime đi. Chúng ta đi. Đây. Này để mai lấy slime ra. Cái slime mới hỏng rồi. Bỏ đi. Đây, slime của chúng ta đây. Rất là mềm. Thế là mệt. Mềm quá. Nhưng mà nó rất là nhớt. Tay mình bẩn nên là cho đây nó cũng bẩn theo luôn giờ. Tôm chơi slime không? Có. Đi ấy kẹo à? Kẹo abo ở đây dính à? Keo đấy không phải kẹo mà là keo. Kẹo một gì nó dính đây? Nhớt quá à, nó không dính tay nhưng nó rất là nhớt nhá. Tôi mau chơi slime không? Không chơi à? Mama lấy cái nước đâu? Nước mai đỡ rồi. Nó mới đổ đâu? Nó đổ hết rồi, nó đổ ra ngoài vườn. Và thì các bạn về nhà và tự làm ở nhà rất là dễ thôi. Và thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bye. Thơm mai các bạn đi. Ở đây. Bye. Thơm gió các bạn đi. Quay thơm chụp pha. Yêu các bạn. Chúng ta mắng nữa.